The Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận trình, vì thứ pháp hội cập nhất thiết chúng sanh, thiện duyên diệu pháp luân giao ngao ngã môn, như hát yêu sinh hoặc tư đi khổ đắc lạc, các chư vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đan Thô Sư Chế Đô Ye Ở La Hờ Đi Sam Miao Sam Pu Tô Xế. Nam mô Đắc Đắc Tha Đô Gia Đa Gia A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wai jie nan zhao yu wo jin jie wen de shou qu yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Left Home people, and all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Thượng Tinh Hoa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, sư phụ sang gần,各位出家人，各位善知识，阿弥陀佛。Today is the 18th of September, and we are in Rosemead, California, to continue discussing the Heart Sutra. We are presently, thank you, presently on slide something. Okay. 274, I believe, if we can find it. Hyperlink. What? Open hyperlink. That's what we want. All right. 275. Currently discussing the fourth paramita of the Bodhisattva practices. As a reminder, especially for those who are new to our lectures, thì nhắc lại một tí cho mấy người mới tới. In order to become a Buddha, you have to walk the Bodhisattva path. Quý vị muốn thành Phật thì đại thừa chúng ta là quý vị phải đi đường Bồ Tát đạo. And the Bodhisattva path is to practice the six paramitas. Và Bồ Tát đạo là tu lục ba la mật. And the six paramitas, paramita means that to arrive at the other shore. Ba la mật có nghĩa là đáo bỉ ngạn, meaning you successfully executed, có nghĩa là quý vị đã thành tựu cái pháp này. You perfected this practice, có nghĩa là quý vị đã tu thành công cái pháp này rồi. Okay, so therefore, to become a Bodhisattva is to continually fine-tune your paramita practice. Thành quý vị thành Bồ Tát là quý vị đã
càng ngày càng tu cái pháp nó tuyệt vời. For example, each level of the Bodhisattva's accomplishment, ví dụ mỗi cái trình độ của Bồ Tát đó mà đạt tới được đó, là họ chuyên môn tu một cái pháp Ba La Mật. They specialize in cultivating a particular kind of paramita. Nghĩa là for example, the first stage, first ground Bodhisattva, ví dụ như các ngài mà sơ địa Bồ Tát, that's the level where you are first become enlightened. Cái lúc mà quý vị biết mình giác ngộ, you realize you're enlightened. Okay, that's very first level. Before that, you should know you're an idiot. Trước đó thì quý vị gọi là mê muội, you're confused. Okay, enlightenment is that you wake up from your confusion. Cái giác ngộ là quý vị thức tỉnh cái cơn mê quý vị. And that's why the Chinese have the saying, tại người Hoa có cái câu gọi là truy sân mông sự. Nghĩa là quý vị sinh là quý vị như là bị say mà sinh ra, và lúc mà chết giống như mình đang nằm mơ vậy đó. Truy sân mông sự meaning that you born drunken and you die as if you are in a dream. Okay, life is very confusing for most of us. Trong cuộc đời nó có nhiều cái sự khó hiểu, có cái sự nhiều cái nan giải lắm. Whereas it's because we all live until you become enlightened, you live in confusion. Tại vì cho tới khi mà quý vị đắc giác ngộ thì cuộc sống của chúng ta đó là chúng ta làm những chuyện mê muội. Okay, and this is where Buddhism is different from the other religion. Cái này là sự khác biệt giữa Phật giáo với những tôn giáo khác. The other religion says you're great. Những cái tôn giáo khác nói cái gì rất là hay, rất là tuyệt vời. And you deserve to be successful, you deserve to make money, you deserve to be happy. Những tôn giáo khác nói cái gì là rất là đặc biệt, rất là hay, rất là giỏi, xứng đáng được thành công, xứng đáng được giàu có, xứng đáng được tình thương. Okay? Whereas Buddhism says, wake up, you confused like heck. Còn Phật giáo là nói là cái vị đang sống trong cơn mê nên thức tỉnh đi. That's why Buddhism is a form of practice so that you wake up from your dream, from your confusion. Thành tụi mình tu Phật giáo đó, tu theo Phật giáo Đại Thừa đó để giúp chúng ta thức tỉnh cái cơn mê của chúng ta. Any questions about that? And in order to wake up after you to wake up from your confusion, you need to practice the six paramitas. Mà cái con đường mà muốn thức tỉnh, the best way to wake up from your confusion, from your dream, mà cách mà tốt nhất mà để quý vị mà thức tỉnh khỏi cơn mê này là quý vị nên tu cái lục Ba La Mật. Okay? And after you wake up from your confusion, sau khi quý vị mà thức tỉnh rồi cơn mê rồi, then you begin to really understand why the connection between the six paramitas. Thành lúc đó quý vị sẽ bắt đầu hiểu được cái sự liên hệ của những cái Ba La Mật. Why are there six paramitas? Tại sao có 6 Ba La Mật? Why are there 10 paramitas? Tại sao có 10 Ba La Mật? I'm glad you asked, sir. Tại sao có 10 Ba La Mật? Sẽ có người hỏi thầy. Nagarjuna has only explained the six paramitas, therefore I don't know the last four. Ngài Long Thọ Bồ Tát chỉ giảng có 6 Ba La Mật thôi, không giảng cái 4 Ba La Mật cuối cùng người ta không biết. Anyone knows? Ai biết không? Actually, very few people explain about the 10 paramitas. The reason being that the six paramitas are the major Bodhisattva practice. Thiệt ra cái lục Ba La Mật là cái 6 Ba La Mật chính của Bồ Tát đạo. The last four are actually complements of the first six. Cái 4 Ba La Mật cuối cùng là nó phù vào
phụ vào cái 6 ba la mật đầu. Okay, so eventually in time we will explain to you. Hopefully we find some materials about the remaining 4 paramitas. Xong hy vọng trong tương lai thầy sẽ kiếm được nhiều cái tài liệu trên cái 4 ba la mật cuối cùng. It turns out very few people explain this. Ít người giảng cái ba la mật lắm. In fact, you know that Nagarjuna, the one that I found a source for this paramitas, cái ngài Long Thọ Bồ Tát là người giảng mà về ba la mật mà rõ ràng nhất mà thầy thấy được. I found that's the most detailed explanation of 6 paramitas. By the way, the Hinayana also explains about paramitas. It's not the same and they are confused. Nói cho quý vị biết, cho quý vị nhớ cái chuyện này. Bên Nguyên Thủy cũng giảng về ba la mật, như là cái ba la mật của họ là trật lất, họ không có liên quan tới luật ba la mật của Đại Thừa mình. In Mahayana, there's a reason why the 6 paramita trong cái Đại Thừa mình nó có lý do rất rõ ràng tại sao quý vị cần cái luật ba la mật, cần 10 ba la mật. The 10 paramitas is a reason for them. Okay, and in fact, when I see, we are supposed to be Mahayana practitioners. Quý vị biết không? Chúng tôi đó, cái dòng chúng tôi đúng ra là dòng truyền thừa của Đại Thừa. So very early on, I wanted to learn about the paramitas. Lúc đầu thầy muốn nghiên cứu về ba la mật. Okay, because that's what we're supposed to do. Chúng tôi phải tu pháp đó. And yet, there's very little explanation about the paramitas. Thì ra rất ít người giảng về ba la mật. And those who explain these paramitas, và những cái người mà giảng ba la mật like Nagarjuna, như ngài Long Thọ Bồ Tát đó, they explain them in pretty nice level details. Thì ngài Long Thọ Bồ Tát giảng có nhiều chi tiết rất là hay, rất là khá. But my master Sri Hoa, ngài Tiên Hoa là ngài duy nhất would mention this in passing only. Mà thầy lúc mà thầy đọc những cái sách ngài Tiên Hóa giảng đó, lời kinh điển ngài Tiên Hóa giảng đó, thì ngài Tiên Hóa giảng sơ sơ thôi, cái đề tài rất sơ sơ thôi. Okay, he says that you first need to practice giving. Ngài nói rằng quý vị bắt đầu phải học bố thí. What happened to Susan? Is she asleep? Disappeared, huh? Okay, well. This is important. For the person who needs the paramitas the most, is the one who's not here. Not just kidding. So he said in passing, he says, in order for you to practice the second paramita, which is the precepts or rules of morality, you first need to learn to give, to practice giving, the first paramita. Thì ngài Tiên Hoa ngài giảng một lần chỗ nào đó, ngài nói là quý vị biết tại sao mà quý vị giữ giới không được. It's because without giving adequately, that's why you cannot keep precepts. Tại vì quý vị muốn tu cái pháp cái ba la mật thứ nhì là giới ba la mật thì quý vị phải tu bố thí ba la mật là cái ba la mật đầu tiên. Mà tại vì quý vị không chịu bố thí thành quý vị giữ giới không được. Okay? He only said the reason you cannot keep precepts is because you have not enough blessings. You have to practice giving more. Ngài nói là quý vị muốn giữ giới thì phải trước hết phải bố thí. Anyone know that? Có ai biết chuyện đó không? He only mentioned briefly in passing, that's it. No one else did. Không có người nào giảng như vậy hết. So that's my clue. Bởi vậy lúc mà thầy học sau này nghiên cứu thầy này, thầy nhớ lời dạy, thầy mới bắt đầu nhìn cái sự. I began to search for a relationship between the paramitas, in addition to the description of what each one is about. Thầy bắt đầu nghiên cứu, muốn tìm những cái tài liệu mà giảng về cái sự liên hệ những ba la mật với nhau. Ngoài ra giảng chi tiết về những ba la mật. And I found none. Không có chỗ nào hết. And Master Sri only explains in passing only. Okay? Ngài Tiên Hóa giảng sơ vậy thôi. Một cái, once, that's it. So that's why you see it tells you that each level of Bodhisattva
understands the paramitas differently. Thành cho cái chứng minh cho quý vị thấy mỗi cái trình độ Bồ Tát mà giác ngộ khác nhau đó, hiểu cái pháp ba la mật khác nhau. So the first 10 levels of enlightenment corresponds to the specialization in the 10 paramitas. Thành nói nó cách khác, very few people know about it. The Americans don't, the English literature doesn't have this information yet. Only in Chinese. Bên tiếng Hoa mới có cái đề tài này thôi, chi tiết này thôi, là 10 cái địa Bồ Tát đầu tiên á, sơ địa tới thập địa đó, là mỗi ngày đó chuyên môn tu một cái ba la mật theo cái thứ tự đó. So each of the first 10 levels of enlightenment specializes in practicing the corresponding level of the paramitas. Any questions? Ai thắc mắc về chuyện đó không? Yes. Prajna is transcendental wisdom. Prajna is a wisdom that enlightened people have. Only enlightened people have prajna wisdom. Bát nhã là gì? Bát nhã là cái tên tiếng Phạn của cái trí huệ của cái đấng giác ngộ, cái trí huệ xuất thế của người giác ngộ. Yes. Prajna is the wisdom of enlightened people, that meaning that all enlightened people have prajna wisdom. But even in prajna wisdom, enlightened people have from shallow understanding, shallow wisdom to deep level of wisdom. Thì mặc dù người giác ngộ đi nữa, người ta vẫn có cái trình độ giác ngộ của cái trí huệ bát nhã từ thấp cho tới cao, từ nông cạn cho tới sâu, thâm sâu. Okay, and that's why even among enlightened people, enlightened bodhisattvas, whenever thành ra ngay đúng theo cái nói cho quý vị biết cái thế giới Bồ Tát, ngay trong cái thế giới Bồ Tát này, Bồ Tát mà gặp nhau, Bồ Tát nhỏ còn Bồ Tát lớn quỳ xuống lại. It's not unusual for a bodhisattva at a low level who meets with a bodhisattva at a higher level or knows high level, they would immediately kneel down and bow to that person. It's not uncommon. Quỳ xuống lại là chuyện rất là thông thường. Only idiot bodhisattvas who still don't know their trade would not do that. Có những Bồ Tát mà không có thiếu trí huệ, chưa đủ trí huệ, thằng không biết làm những chuyện đó thôi. Okay, so for example, so the first ground bodhisattva specializes in practicing the giving paramita, the first paramita. Thành cái người sơ địa Bồ Tát là cái trình độ giác ngộ đầu tiên hết đó, thì các ngài chuyên môn tu bố thí ba la mật. And the second ground bodhisattva, cái người Bồ Tát nhị địa Bồ Tát thì chuyên môn tu về, they come, meaning that they come to this world, to the world, to practice this particular paramita. Họ vào xuất thế để mà họ tu cái pháp ba la mật này. So the second ground bodhisattva specializes in practicing the morality paramita, the second paramita. For example, ví dụ John Paul II, ngài Đức Giáo Hoàng John Paul đệ nhị, okay, là một cái vị nhị địa Bồ Tát. My master says he is a second ground bodhisattva. Did he say that? Someone told me, I think. Có người nói với thầy. Someone very reliable, very knowledgeable told me that he's a second ground bodhisattva. It's not my master. Có người không phải là ông Tiên Hóa. Someone else, I think. Anyway, could be my dream. Có nhiều thầy mơ. Again, when I explain the Dharma, take it with a grain of salt. Don't take it too seriously. Sometimes I brag, sometimes I lie, sometimes I joke, sometimes I tell the truth. You cannot tell. So just listen, and you listen one ear and it goes out the other. Don't take it too seriously. Thầy nghe thầy giảng pháp nghe cho vui vậy thôi, nghe đừng có tin quá. So this guy, he's a John Paul II is actually a second ground bodhisattva.
he comes to our world to practice the second, to specialize in practicing the precept of morality paramita. Thành cái người nhị địa Bồ Tát đó, xuất thế đó để chuyên môn tu cái pháp giới ba la mật. So what did he do? He went over Catholicism, became a pope, and what do they teach? They teach about the Ten Commandments. The Ten Commandments. Thành họ qua bên kia họ tu, bên Công chúa giáo để làm cái gì? Họ tu cái gì? 10 cái điều răn cấm. That's morality, by the way. Okay? So, and then you have the third ground bodhisattva specializes in practicing the patience paramita. Thành là người tam địa Bồ Tát thì chuyên môn tu, xuất thế để tu cái nhẫn ba la mật. And the fourth ground bodhisattva, cái người tứ địa Bồ Tát chuyên môn tu what? Vigor Paramita, chuyên môn tu nhẫn ba la mật. Are you happy today, her text? Now I get into the lecture material. She's happy as clam. Happier, yeah. Master is known to wonder. You ask him a question, he gets confused and he forgets he's supposed to lecture. Cái khổ thầy vậy, cho cái vị hỏi là ngọn sờ ngầu hết á. Thầy cứ lo trả lời còn cái quên mình phải giảng, ngày nay phải giảng cái gì luôn. And so on until the seventh ground bodhisattva tới thất địa Bồ Tát thì chuyên môn tu gì? Anyone knows? Yes, sir. What's either aspirations or expedient means? Skill and means, expedience. Thất địa Bồ Tát chuyên môn tu the seventh paramita is called expedience paramita. Okay. Cái người thất địa Bồ Tát thì chuyên môn tu là phương tiện. So for example, there's such a person known to appear in Taiwan. Chẳng hạn như bên Đài Loan có một cái ngài đó là ngài xuất thân vốn là người thất địa Bồ Tát, xứ hãng, kindness vessel, xứ hãng. See, now you still awake? Xứ hãng, okay? Kindness, xứ is kindness, từ hàng, hãng cung là hãng. So he's known as the bodhisattva in the flesh in Taiwan. Bên Đài Loan á, ông này nổi danh á, gọi là Bồ Tát nhục thân. And of course, when I mention this because he's dead, that's why I only talk about dead people in general. Thầy nói người chết thầy mới nói. If they're living, I don't dare mention their names unless they announce themselves. None of my business. Mấy cái người còn sống thầy không dám nói là không phải chuyện của thầy. Nói là người ta tới ta rầy thầy. They will complain that I reveal their secret, their true identity. Người Bồ Tát không muốn được lộ ra. Bodhisattvas, once they are revealed, they have to leave. Mấy cái người Bồ Tát lộ ra phải đi. Okay? So, anyway, besides, I don't know what I'm talking about. Therefore, you should never take me serious. Cái miệng thầy nói nhưng mà bô vậy thôi, đừng có tin gì hết. Anyway, so he appeared, he came to Taiwan to become a monk. Thì ngài bên Đài Loan là người xuất gia. And he founded a temple. He came from Hong Kong, went Hong Kong to Taiwan, so on. Đây Hồng Kông đi qua Đài Loan ở tu. And I went to his temple 20 years ago. Thì tới cái chùa của ngài Tư Hàn, hòa thượng Tư Hàn. And I only saw a picture. So he has his body that is after he died. His body did not disintegrate. Sau khi ngài chết á, cái nhục thân ngài không có bị hư. And so they gilded his body in gold. And họ để cái nhục thân ngài bằng vàng. So you can go to his temple, you can still see his body in gold, encased in gold, okay, wrapped around gold. And mình quý vị tới could we do something about this sound here? It annoys me. Sometimes loud, sometimes it's too vibrant, sometimes what is going on?
Why do you mess with my lecture when I'm lecturing? I'm easily distracted already. Are you here in the back? Oh, okay. Then mess with my sound because distract me. It's okay. So this guy here, this bodhisattva, after he died, his body did not disintegrate. Thành sau khi chết, cái nhục thân vẫn còn như thường, vẫn còn nguyên. And so therefore they put it in gold. Nhưng để thành ra họ đắp vàng lên trên nó. So you can go and you can bow to I bow to his statue. And tới đó thầy lạy cái nhục thân, cái thân của trong vàng. And then you move on to the exhibit of his pictures. Rồi tới cái chùa của ngài mà có mấy cái hình của ngài. You see a picture of him. Rồi có cái hình của ngài. I don't know. I'm supposed to say this, tell you this. Maybe you should find out yourself. Chắc cái vị nên qua đó coi thử. He's kind of bare-chested because in Chinese precepts we're not supposed to reveal our flesh to you. Theo cái giới của tỳ kheo đó, thì người tỳ kheo không được lộ cái da cái vị coi. You see, we're not supposed to reveal our flesh to you. Yes. What Indian monk? They probably are not enlightened. Just ask about Chinese. I'm struggling enough with the Chinese. Why do you bring Indians into the picture for? Hỏi mấy ông sư Ấn Độ tại sao mà vẫn là lồ da nó? Thầy nói người Tàu không? Thầy nói để hết hơi thầy rồi, còn hỏi người Ấn Độ chỉ tội nghiệp thầy. You have some compassion on your old master. Jeez, I just told you I don't know what I'm talking about. Why do you ask questions like that? Cái lý do thầy nói cái vị thầy không biết, thầy dốt, thầy nói tầm bậy thôi, để cái vị đừng có hỏi khó quá. Hỏi khó sao thầy trả lời nói. Okay, so in the Vinaya, in the Buddhist rules of morality, the monks are not supposed to reveal the flesh. Okay, là cái người xuất gia không được lộ cái da của mình ra. Okay, so for example, that's why we wear pajamas until up to here. The Tibetans is different. The Tibetans, you know, they reveal their arm. Ooh, sometimes hairy. Người Tây Tạng họ lộ cái đó. But in Chinese, we don't do that because according to the original Vinaya, we're not supposed to reveal our flesh. That's why we always have tied up until the ankle, until the wrist. And here, like as well, we don't wear, like low cut stuff like that. When we have low cut, then we have something in between. See? Yes. You have to ask Master Xianjie that he's a specialist in the precepts. Có người Đà Hàn hỏi thầy á, công chúa Đà Hàn người ta hỏi thầy á, là trường hợp người này ta bị bệnh ngứa, bệnh lở, rồi trong mùa hè phải lộ ra để cho cái da nó lành. Thầy nói cái đó là cái về chuyên môn về giới thì có thầy hiền giới mới là nghiên cứu. Master Xianjie especially went to Taiwan to research the precepts. He should be able to answer these types of questions. Thầy hiền giới đương nhiên là chuyên viên về giới luật, thành qua Đài Loan, đã từng qua Đài Loan nghiên cứu 2 năm rồi, thành ra thầy sẽ trả lời được. Yes, Master Xianjie, what's the answer? Yes? Look it up. Okay, look it up. There's always exceptions. Đương nhiên có nhiều cái ngoại lệ. If it's for medical reasons, cái này vì cái bệnh hoạn thì you exempt. But then because your arm looks so gruesome, we don't allow you out. We lock you up. Thành ra trường hợp đó đối với thầy, không biết mấy chùa khác là sao, đối với thầy ấy, là cái tay cái vị nó lở, nó hôi, nó gớm á, thành ra nhốt cái vị lại.
quý vị có thể trong phòng không mặc áo quần không sao hết. You don't wear anything inside the room, it's okay until you heal, but we don't let you out, even to go to the bathroom. Nhiều khi mà không cho ra đi phòng tắm luôn nữa, nhốt trong phòng luôn. Okay. Because what if you use the seat and then you cause problems? You agree? People we don't let them out. Mấy người như vậy mình cho ra là phòng. Any other questions? Okay, so this Bodhisattva, thành cái người có nghe được không? Mấy bà già trầu này nghe được không? Sao cười với nhau? Chọc quê ông này hả? And so this Bodhisattva is kind of strange. You see a picture of him, the upper part he has 2 nipples. Sao nữa? Ông mặc áo trên nó lộ 2 cái này. Tiếng Việt gọi là gì thầy quên rồi. Cái gì? Thì có cái danh từ khác mà thầy biết mà nó khác chỗ này. I remember Vietnamese the nipples or something else. I was shocked. Let me tell you, I was shocked too. I can look at a lot of people's face. These people are brutish. I said, oh my God, how can you talk like that? And he actually has. Actually, it's a very big picture. You see it very clearly. They stick out. And then not only that, là không như vậy rồi, he has a huge belly. Đã không như vậy, bụng phệ nữa. And and it's very unusual, and that's what is meant by experience. Cái đó quý vị thấy không? Người xuất gia thì như vậy, Bồ Tát có tới tu phương tiện như vậy đó. Okay? Monks should not be attached to being thin and being, nippleless. Thành ra người xuất gia nữa không cần chấp quá cái nào là mình phải ốm hoặc là mình phải che cái ngực mình lại. You see that? That's called experience. Experience meaning you do things that are expected of you. Cái phương tiện có nghĩa là quý vị làm những cái người ta không ngờ, bất ngờ. Okay? To teach others, not for the heck of it. Làm chuyện bất ngờ không nghĩa là làm quờ quạng, mà làm chuyện bất ngờ để dạy chúng sanh. You use experience to teach living beings, not because you're just a naughty boy. Cái gì làm phương tiện là để dạy chúng sanh chứ không phải để làm phương tiện làm chuyện tầm bậy tầm bạ. So far so good. That's 7th ground Bodhisattva practices experience. Bởi vậy ngài Thất Địa Bồ Tát thì tu phương tiện. Okay. And then 8th ground Bodhisattva, Bát Địa Bồ Tát, they specialize in practicing the 8th Paramita. Thì ngài Bát Địa Bồ Tát chuyên môn tu cái Đệ Bát Ba La Mật, which is what? Anyone? I don't have any. Huh? What? Vows, not aspiration. You read the wrong materials. The English translation is very inaccurate for that reason. Yeah, vows, right. Vows, not aspiration. Vows were different from aspiration. It's just a translation. Yeah, they don't get it. It's not aspiration. It's vows. Okay. Cái bát Địa Ba La Mật á, thì tu chuyên môn là cái Đệ Bát Ba La Mật á, là nguyện Ba La Mật. Vows. Okay. And there's such a person in the world, there are many of such people in the world, actually somewhat still alive right now. Có một số Bát Địa Bồ Tát đang còn sống. Here in the US, xứ Mỹ đang còn. But I can't tell you the names, don't ask me. Okay. But there's the late person we know of is Master Xu Yun, ngài Hư Vân Bồ Tát, Hư Vân Tổ sư là Bát Địa Bồ Tát. He's 8th ground Bodhisattva. So he specializes in vows. Phải tới đây để mà tu nguyện Ba La Mật. So what did he do? He went on a pilgrimage to Wu Tai Shan, to Mount Wu Tai, to offer his index finger. Và ngài tu cái tam bộ nhất bái cho tới Ngũ Đài Sơn để đốt cái ngón tay, to offer to the triple jewel
and accrue blessing with his mom. Thì Ngài tu cái đó để cúng dường như Tam Bảo và cho tạo cái phước báo cho mẹ mình. Okay, that's what he did. So he nearly died because of the pilgrimage. Ngài suýt mà chết. Actually, Manjushri Bodhisattva appeared and saved his skin, his neck. Thực ra ngài Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát hiện ra để mà cứu ngài Hư Vân trong lúc ngài lâm nạn. So far so good. So they practice the vow paramita, and then the ninth round Bodhisattva, ngài Cửu Địa Bồ Tát, thì tu gì? They specialize in practicing what? Trí. Knowledge. Yeah, knowledge. Okay? Knowledge paramita. Worldly knowledge. Trí có nghĩa là những cái tri kiến của thế gian này. Alright? Worldly knowledge. So far so good. Number 10 Bodhisattva là cái người thập địa Bồ Tát. Then they practice the 10th paramita. Thì người thập địa Bồ Tát tu, chuyên môn tu cái thập ba la mật tên là what is that? See, I'm shaking like him now. What? Anyone knows? Có ai biết cái thập ba la mật là gì không? What is particular? It's power. Okay. Lực ba la mật. So far so good? Power. Yes, power. So what is the relationship between the last 4 paramitas versus the first 6 paramitas? Tại sao cái sự liên hệ giữa cái 4 ba la mật cuối cùng với 6 ba la mật đầu là sao? Okay. Anyone? Is that too much? No, that's too much for you, huh? Let me move on. Let's move on, because this is too much of the Bodhisattva Dharma and you don't care. Cái này nhiều tí đi quá, chắc quý vị không muốn nghe những chuyện này đâu. Yes. Can't hear you. Yes. What would a bodhisattva practicing Worldly knowledge. Worldly knowledge. They perfect worldly knowledge. So, for example, they might appear in the world and teach you the I Ching, teach you architecture, teach you medicine. Okay, they come and they research medicine and discover new frontiers in the medical field. They advance the field. Okay, they made tremendous contributions. For example, in the past, the people who appear in the world and they made tremendous advances in medicine, in agriculture. Okay, or yes. Someone like Tesla. Tesla is not a bodhisattva, as far as I know. Elon Musk might be a bodhisattva. Mr. Musk, maybe. Yeah. I'm kidding. No, he's not. Yeah, no. You talking about tremendous advances, not just Elon Musk, just putting things together. It's not that. The whole modern world. It's a revolutionary. What they contribute is revolutionary. Làm những cái trí đó là cái gì làm những cái có những cái sự cống hiến rất là lớn lao. Okay, cách mạng. So far so good. Does it help? They made tremendous, help humanity make a giant stride forward. That's what they do. Okay. Maybe someday, for example,
someone will appear in the world and help the psychologists to understand the mind better, make tremendous leap in neuroscience, for example, because the mind is a great mystery to mankind. Okay. Chẳng hạn như một cái ví dụ, chẳng hạn thầy hy vọng trong tương lai có Bồ Tát xuất thế hiện ra để dạy quý vị nghiên cứu về cái tâm, cái óc của mình. Tại vì cái óc là cái mà con người vẫn chưa hiểu được. Mankind still are so confused about the mind. They have no clues. Okay? Yes. Are you watching the documentary about serial killers? I can't hear you. I watched all the documentaries on the top 10 serial killers in history. Top 10 serial killers. Uh-huh. That usually are not bodhisattvas. The psychotherapists or the doctors, they try to find out cause they do that. Yeah, what motivates them, what drives them, yes. And it's kind of weird, like sometimes being abused, sometimes not being abused. Yeah. And they all have an interview and they say they couldn't stop the urge. They try to stop and then they get stress, not to really do what they're supposed to do. They're confused. They don't know because they're confusing causes and conditions and retributions. That's why the scientists will never be able to figure it out. It's too complicated a model. They need someone to help them, help them, point them the way to be able to discern it. But right now, it's too complicated. It's too many unknown variables. Okay. Tại vì có nhiều cái việc cần nhiều khi những cái đại cách mạng lớn lao của nhân loại phải cần Bồ Tát xuất thế để mà giúp chúng ta bắt đầu. You get started by this knowledge paramita. Okay? Yes. Mr. Number 10, about the power paramita. What is that? The power paramita. Lực ba la mật là gì? Power is a spiritual powers. Lực ba la mật là thần thông đó. Spiritual powers. Thần lực. Okay. Come to think of it, it might be 9 might be Li. True Li, true. I forgot. Yeah. Anyway, I'm no bodhisattva, that's why I don't need to understand these things too much. Yes? Any other questions? So you have these people who specialize in doing these things, and the last 4 are actually complementary of the first 6. Nên là 4 cái ba la mật cuối cùng đó, là 7 tới 10 đó, là nó phù cho những cái pháp ba la mật sau này. Cho cái 6 ba la mật ở trước. So far, so good. As you get more in the future lecture, maybe we get into more detail. Trong tương lai thì giảng thêm một tí. Okay? And now you see the first 10 levels are specialists in one paramita. Quý vị thấy không dễ sợ, mỗi cái Bồ Tát địa, một cái từ sơ địa đến thập địa là chỉ chuyên một cái ba la mật thôi. They only specialize in one. Is that how difficult it is? Nó khó như vậy. They specialize in practicing lifetime after lifetime. Họ chuyên môn tu đời đời kiếp kiếp. To specialize in one doesn't mean they don't practice the other. Mình chuyên môn tu một cái ba la mật không có nghĩa là mình không lơ là những ba la mật khác. You practice them all, but you spend a lot more efforts on one. Có nghĩa quý vị tu hết tất cả ba la mật, nhưng để quý vị chuyên môn dồn sức tu một cái pháp nhiều hơn. Okay? Just like you specialist, that's all. Quý vị chuyên môn tu như vậy. Okay? And yet, Master Shenhua is a person who sees the connection between these 2 paramitas. Ngài Shenhua là Ngài mà thấy được cái sự liên hệ giữa ba la mật. So that tells you he's above 10 crown bodhisattva. Anh cho quý vị thấy là Ngài Bồ Tát, Ngài Shenhua còn cao hơn thập địa. Sau thập địa mới thấy được cái sự liên hệ. Because after 10 crown bodhisattva and you practice them all,
then you begin to see the relationship among the 10. Lúc đó sau này quý vị mới thấy được cái sự liên hệ. Sau khi tu hết xong rồi đó, mới thấy được liên hệ tại sao từng cái. Then you see why each one and why the order. Và thấy được cái thứ tự. Isn't that amazing? I was afraid he's gonna, hit me on the head. Tưởng ký đầu một cái. So he's definitely higher than 10th ground Bodhisattva. Nói cách khác, cái người này là cao hơn thập địa Bồ Tát. Is that clear? He's dead, so we can talk all we want. Ông chết rồi mình nói vậy, nói tầm bậy không sao hết. So far so good? Yeah, cool? Okay, back to sleep. Thôi, ngủ tiếp đi. cười so excited about this never heard of before lecture on the Paramitas, and people are dozing off. Chưa ai giảng cái thập ba la mật như vậy hết á. Not in Chinese nor in English. Chưa ai giảng như vậy về tiếng Tàu giống như tiếng Anh hết, mà có người ngủ gà ngủ gật. It's a story of my life. What can I do? Khổ vậy đó. That's why next month I take 2 days off. Tuần sau thầy 2 ngày, thầy nghỉ 2 ngày. Just kidding, đùa chơi. Interesting. So we may be small, but we are contributing to more Mahayana knowledge in English. Thành mặc dù chúng ta là cái chùa nhỏ, nếu mình giảng pháp nhưng mà mình thiệt ra mình đang cống hiến thêm về cái tri kiến về cái ba la mật, cái pháp đại thừa mà tiếng Anh chưa có, tiếng Việt chưa có, ngay tiếng Tàu nhiều khi cũng chưa có. Even the Chinese is not there yet. Okay, any questions? So it's beautiful. If you you see, you understand at his level, for example, he understands why the paramitas and what we need to do to train people. Thành một khi mà quý vị thấy được cái sự liên hệ giữa ba la mật rồi, thứ đó quý vị mới hiểu được làm sao mà dạy, huấn luyện cái đời sau. So that's what he does. He understands how to train people to help them become enlightened from at all levels. Thành Ngài biết cái cách để mà dạy cho chúng ta đạt được cái trình độ giác ngộ rất là cao. See that? Isn't that cool? Now you know he's dead, so good luck. Bây giờ quý vị biết là ông chết rồi, ráng mà chịu. When he's alive, you didn't bother coming and study under him. Lúc còn sống, cái lo ham vui chơi đi lo chuyện thị phi không, không lo đi tu. Bây giờ ông chết ngủm cụ tỏi rồi, bây giờ mà đòi tới học thì trễ quá. Now he's dead, and you missed the boat. Questions? Ai thắc mắc gì không? Feel free to ask questions. You open your mouth and you say, oh my God, I shouldn't have asked that. And the next person, oh wow, she has the same questions I do. Mở miệng ra hỏi thì mình sợ nó, chờ hỏi xong mà dốt dữ. Người bên cạnh ngồi nó, may quá câu hỏi, mình phải mất câu hỏi. Mình có thắc mắc hoài. Yes sir. He's gonna answer his wife clearly. Mới nói cái ông Lực lúc giơ tay lên hỏi cho vợ, thấy vợ hỏi. Yes. This is a conspiracy. Cái này rõ ràng cái gì là mưu toan với nhau hết. Câu hỏi á là bạch thầy, mình về Tây phương Cực Lạc mình thành Bồ Tát hay sao vậy? The question is that if I get reborn to the Western Bliss Pure Land, do I become a Bodhisattva? Sao hỏi ông thầy đang còn thầy chưa chết, sao hỏi mấy chuyện sao tôi biết được? I'm not even dead yet. What are you talking? Ask me such question. Từ quẻm hả? cô Thanh Hương nghĩ sao? What does Jin Xiang think? Nhưng điều lúc mà con nghĩ, lúc mà con về Tây phương Cực Lạc con thành Bồ Tát hay là không? Can you become a Bodhisattva when you're born there?
He says, absolutely. Yes. Anyone else? What do with the rest of you? Melissa, what do you think? You were born to Western Bliss Pure Land. You don't know about the Pure Land, of course. So you have a lot to learn, kiddo. And it's the best place you can be after you die, by the way. Sau khi quý vị chết, even the great Bodhisattvas, after they die, they want to go to Western Bliss Pure Land. Ngay những vị đại Bồ Tát sau khi mà họ chết, họ cũng nguyện sanh vãng sanh Tây Phương Cực Lạc. Quý vị biết không? You know that? They're the one with the wisdom. They know better than us. And yet they say, I want to go there. Cái người Bồ Tát đó, khó chịu hơn quý vị đó. Ai cũng muốn tới đó hết. Okay? That's why I also want to go to Western Bliss Pure Land so that I claim to be as wise as the great Bodhisattva. Vậy thầy cũng nguyện đi Tây Phương Cực Lạc. Tại như vậy mình có vẻ mình như có trí huệ giống như Đại Bồ Tát vậy. Yes? Yes. Con không có biết là trong đó có chúng sanh khổ trong cái di đà nó không có chúng sanh khổ. Rồi con nghĩ Phật có cái pháp nào dạy để thực tiễn lên. Con tin tưởng như vậy. Nhưng mà trong cái phẩm 81 có nói là cái chúng sanh cái cõi đẹp mộ. Mình nhờ mình giúp họ mình mới thành Bồ Tát lên, lần lên. Cũng như là cái cây nó mọc nhà nước thì cái khổ của sanh nó nuôi cái cây Bồ Tát, cái cây Phật đâu mà. Okay, now, Master Shinju has his own version, okay, and he doesn't know what he's talking about. Để ông nói cho vui vậy thôi, okay. Let's reason it out. Mình suy nghĩ đi rồi. Can we talk about it, okay? Or, discuss it among ourselves. I'll give you an example. Thầy đề nghị cái việc chuyện này. If you born into United States, quý vị sinh vào cõi nước Mỹ này, are you born as a president right away? Quý vị sinh ra làm tổng thống ngay lập tức được không? No, right? Same thing. You may be born to Western Bliss Pure Land, but you still have different classes of birth. Thì tương tự như vậy, khi mà quý vị sinh về Tây Phương Cực Lạc đó, thì quý vị vẫn có những cái trình độ khác nhau. And then what's the Pure Land Dharma Door called it Rebirth grade. Cái đó gọi là cái phẩm vị. So far so good. Your rebirth grade. Cái giai cấp quý vị chỗ nào? You're born into the Rockefeller family. You're born into what is it? The Xi Jinping family, hoặc quý vị sinh vào cõi gia tộc Rockefeller, hoặc là gia tộc của ông tổng thống người Tàu. Those are upper grade. Cái đó là địa vị cao. Okay, depending on theo your blessings, theo cái phước báo của quý vị, đúng không? So I was poor. That's why I was born in Vietnam. I immigrated here and became a monk. Thầy ví dụ rõ ràng, thầy là bần cô đông, thành sinh bên Việt Nam, rồi phải chạy giặc. And then I had to run away from the war. I came here, and then I became a beggar. Sau đó mình chạy ra khỏi đây, mình qua làm nhân mỹ một cái, mình trở thành ăn mày. So you can tell the kind of blessings I have. Rõ ràng cái vị thấy cái phước báo thầy nó thấp dễ sợ lắm. Okay, so the answer I believe is that you cannot be born as a bodhisattva right away. Thành ra đối với thầy, nếu mà suy luận như vậy, cái vị nghĩ mà đồng ý như vậy đó, thì mình không thể nào sinh làm Bồ Tát ngay lập tức. Okay, Bodhisattva belongs to the upper grade. Bồ Tát là cái phẩm vị, là cái phẩm cái vãng sanh phẩm của họ là thường. Okay, but it doesn't matter for me. I'm perfectly happy with lowest. Tại mà thầy chỉ câu
Xin mấy nghèo như thầy chỉ cần xin được hạ là được rồi. Rồi mình quá mừng rồi. Okay, as long as I don't get enlisted and sent to Iraq and something like that, I'm perfectly happy becoming a baker. And you see, so that's the point here is that you can turn the question around. Add a follow-up question would be that if you want to be reborn as a bodhisattva. Nói cách khác là mình có thể nới rộng câu hỏi thêm một tí, hỏi là nếu như con muốn sanh là Bồ Tát bên kia thì sao? Yes? Does it make sense? Say, what if I want to be born there? I don't want to be a baker like you in America. Thành ra cái gì nói là nếu mà tôi phát nguyện mà sinh vãng sinh Tây phương cực lạc, tôi không muốn ăn mày như thầy ở xứ Mỹ này. I'd rather be president in the Western Hemisphere mà. Chẳng thà con xin làm tổng thống bên Tây phương cực lạc nó tốt hơn. Okay? The class of presidents, like here, we have presidents of Vietnam, president of China, president of US, and so on, right? Có giống như bên cái khỏi này chúng ta có ông mày, còn tổng thống của nước Tàu, của nước Mỹ, rồi nước Thái Lan là đủ thứ hết. You see that? Okay. So the question is, how can I be born in a Western Blissful land as the upper grade? Thành khi mình làm cái gì để mà sinh qua Tây phương cực lạc mà phẩm vị cao? Nhớ chưa? Sinh là một chuyện thôi, để sinh mà tốt hơn nữa là sinh phẩm vị cao mới là quý. Đừng có dại. Okay? Why is it important? Tại sao nó quan trọng? Melissa, why is it important? Yes? John, why is it important? Yes. Because you become a Buddha sooner. Cái vị mà qua bên kia mà phẩm vị cao đó thành Phật lẹ hơn. It's a lot faster. Phẩm vị càng cao mình thành Phật càng lẹ, thì càng về hưu sớm hơn. Then you can retire a lot sooner. Oh no, you send your students like, hey, you will teach. Sai, ông nói vậy là ai đi dạy bây giờ thì nói thì sai đệ tử mình đi dạy. Some masters teach it, some masters retire. It's not fixed. Ông nói tại sao mấy sư phụ mà không dạy thì là sư phụ làm gì? Thì nói sư phụ không dạy, sư phụ về hưu. Yes. So the difference is that it's much faster to rise in the ranks in the Thai world than in the Western Blissful land. Sự thật là cái vị tu ở đây tiến bộ nó lẹ hơn là qua Tây phương cực lạc tu. It's much harder here. Tu ở đây nó khó hơn nhiều. Okay? Đây nó khó dễ sợ. It's so difficult here, right? Ở đây mình muốn tu here we want to cultivate. Your husband says, no, don't leave me please. Đây mình muốn tu thì chồng mình khóc lóc, nó thôi em đừng có bỏ anh đi tội nghiệp anh. Yes? And then your daughter says, mommy, how can you leave me? Con gái nói trời sao mẹ nỡ bỏ con. Right, Melissa? See? So we have a lot of obstructions here. Tu đây nó khó lắm, tại mình rất nhiều cái cản trở. Because of the many obstructions, that's why you create more blessing, you're able to do that. Tại vì như vậy mà quý vị tu trong khó khăn như vậy, hoàn cảnh khó khăn như vậy, thì càng tiến bộ càng lẹ hơn nhiều. You see that? So, much harder to practice, but also if you are able to practice, you progress a lot quicker. Thành càng khó chừng nào, thì mình càng tiến bộ, nó càng lẹ chừng đấy. As long as you don't quit. Nếu mình không bỏ cuộc, sẽ tiến bộ. Right? Is that clear? Do you agree? Okay. Càng khó chừng nào thì càng thành công càng lớn chừng đấy. The more difficult the assignment, the bigger the results. So far so good?
Ok, thành ra muốn sanh qua Tây phương cực lạc, muốn sanh cái muốn vãng sanh không á, là thầy đề nghị quý vị chỉ vãng sanh là mới bần có đông như thầy chỉ cầu được vãng sanh thôi. See, poor people like me, I just aspire for rebirth. But if you really truly bless your superior people, I will go for a much higher grade. Còn những cái người mà có phước báo hơn thầy á, thì nên tìm cách mà cái phẩm vị nó cao hơn này. Tại vì now's the time, đây là cơ hội. Okay? So there are two kinds of people who aspire for rebirth. Có hai cái hạng người mà đi theo phương cực lạc. Those who want to get there. Một hạng người là chỉ muốn vào đó thôi. Okay? And the other says, I want to be upper grade. Có người khác nói là tôi muốn đó mà sinh vào đó mà làm thượng phẩm. Nhưng ngon mà. You see, over here, I drive Mercedes. Ở đây tôi lái xe Mercedes. Okay? I'm used to Mercedes here. I don't want to go over there and live in a temple like you. Nói là con ở đây con chưa muốn lái xe Mercedes. Con qua sanh kia con muốn sống trong mấy cái chùa mà chật nhỏ mà xấu xí như chùa của thầy. Nó không xứng đáng chỗ con ở. So I don't know. You certainly don't. You want to live in a palace. You want to, have the nicer things in a Western bliss building. Yes. Agree or disagree? Disagree. You disagree? Arrogance. But it's good arrogance. Good arrogance? More Yes. like practicality. You have to keep striving for better. You can't just be satisfied. In Mahayana, it's not arrogant, it's setting your sights high enough. How high do we aim? Cái lúc quý vị tu á, phải nhắm là cái mục tiêu mình nó cao chừng nào. Don't settle for less. My attitude is that I'm gonna go for the best. I drive Mercedes, lái xe Mercedes thôi, you know. So that's the funny thing about the Pure Land Dharma here in the world right now. Thì đó là cái mà cái khôi hài của cái pháp môn tịnh độ ở đây. You know this? Quý vị thấy cái khôi hài. You see what did I use? English word, khôi hài. I'm not sure we get Well, that's what's so absurd about the Pure Land Dharma is being practiced right now. Everyone wants to go for rebirth. Ai cũng muốn đi vãng sanh này, okay? And because they're so desperate about getting a rebirth, tại ai cũng muốn vãng sanh mà biết vãng sanh không nổi. Deep down, you know, it's not an easy thing to do. Mà cái tâm quý vị biết á, là mình khó mà vãng sanh vậy. That's why I said, just get me there, just get me there. Get me out of this all suffering. Help me put an end to my suffering. Thì quý vị chỉ mong mỏi được thoát ra cái cõi khổ này thôi. You don't even dare dream that you're going to go there and have a higher grade. Ít người mà muốn qua cái mà phẩm vị cao. Yes? Correct? And that's the nature of your lack of blessing. Cái đó là chứng minh cho quý vị thấy là cái phước báo quý vị nó chưa đủ. Is that clear? That's all. It's like let me bring me to America. I want to become have a green card, have a American citizenship. No, you should say, I want to be senator, I want to be president, I want to be, governor, right? I want to contribute. I want to be someone important. Maybe not a big circle. No? Okay? So that's why you go for rebirth. If you really have adequate blessings, now you begin to think about rebirth, great. Thành ra thì nhỏ khi có hai là người. I started saying there are two kinds of people who go for rebirth, aspire for rebirth to the Pure Land. Hai hạng người. One who says, get me there. Có người nói là đem tôi tới thôi. Like these two people over there, that's all they want. Hai cái người mà 49 ngày.
on the 49, on the 49 day board right now. These two, all they care about is to get there. They're suffering too much. Họ khổ quá đi. Họ chỉ muốn mong mỏi đi qua bên kia thôi. They have a taste of suffering. Lúc mà họ chết rồi họ khổ dễ sợ. After you die, it's a lot of suffering, a lot more than you think you experience right now. Nó khổ dễ sợ. It's terrifying experience. Nó khiếp dễ sợ. Thậm chí họ chỉ muốn đi. Now all they want is get out. Go to the Pure Land where they will never suffer ever again. Họ qua Tây phương Cực Lạc không bao giờ khổ nữa hết. That's all they want right now. That's what we call the poor and the lowly. Cái đó là cái hàng nghèo. Okay. And there is another class of people, có một hàng người thứ nhì, who says, I want to be there with the higher grade. Và cái hàng người thứ nhì là họ muốn qua đó với cái phẩm vị cao. Which one are you? Quý vị là hạng người nào? Melissa, which one are you? Huh? The first one? The first one? Yeah, see? I rest my case. Thế cô Melissa có nói, cái đem tôi qua kia được, don't bother me. That's all I can think of. Bây giờ chỉ lo chừng đó thôi. You see that? All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? And that's why the majority of the Pure Land masters only talk about rebirth. They don't dare teach the students about rebirth rate because no one even dares dream about it. Thành ra những cái vị mà tịnh độ tông mà sư phụ đó thường dạy là chỉ kêu cầu vãng sanh mà không dạy về cái phẩm vị của phạm sanh. Tại sao? Tại học trò mình chưa đủ phước. Yes, sir. Well, won't practicing before you do hands and eyes gives you a higher rebirth rate? Hands and eyes do what? Will get you a higher rebirth rate? Rebirth. The question is, how do you affect your rebirth rate? Okay. Là câu hỏi tiếp tục là mình làm sao mình sinh mà phẩm vị cao hơn. Okay. Yes. More blessings. Phước thôi. Okay. Each grade has a level, its own level of blessings. Mỗi cái phẩm vị á, nó có cái trình độ của phước báo của mình. Just like here, in order for you to drive Mercedes, you have to have a certain, level of financial power to buy it, to maintain it, to pay for insurance, to pay for speeding tickets, and repairs, and so on. So it takes blessings. Cần cái phước. Giống như đây mình lái xe sang thì mình trả tiền nhiều hơn, phải trả tiền bảo hiểm cao hơn, rồi đủ thứ. Okay. So that's why I'm very patient. Thầy đang đợi. I will see which one of you will go for high rebirth rate. Thầy coi thầy cứ rung đùi mà cười hoài, coi thử là cái đứa nào có phước tự động nó sẽ đòi phẩm vị cao. See, that's why I said, I just sit there patiently wait. Like the Vietnamese says, you shake your legs and you wait for people. Okay, the Vietnamese is this expression, shaking your legs, meaning you just relax, enjoy yourself, and then you wait for people. Okay, rung đùi, right? You feel very smug. Okay, to see which one of you will want for high rebirth rate. Có người nào mà muốn phẩm vị cao. Okay. Wait for the people who dares to dream, who dares to take the bull by the horn. Coi những cái người nào mà dám to gan, lớn mật để mà xin làm cái phẩm vị cao. All right? But if you feel yourself, all you want is this rebirth, that's it. You don't have the blessing. Những cái vị mà chỉ đòi vãng sanh không này, chứng minh cái vị chưa đủ phước mà đòi sinh phẩm vị cao, ráng mà chịu. There's no point in forcing it. Okay? You see, Sarah, this kind of information is not available in Chan class. It's not available in things. That's why the Sutra lecture is very, very important. Như khi mình giảng kinh đó, mình vui đùa với nhau thôi, chứ còn có những cái chi tiết, có những cái pháp mà
lớp thiền không có, lớp tịnh độ không có, lớp bên kia không có. Thành ra cái dạng cái kinh nó rất quan trọng. This is why monks are supposed to lecture on sutras. Bởi vậy cái truyền thống Phật giáo mình đó, là người sư phải giảng kinh vì vậy. You have to lecture on sutras. The monks who don't lecture in sutras, they're not real monks. Nói cách khác, ông sư mà không chịu giảng kinh đó, là không phải sư. Okay? Lower grade monks, cái đó là sư trình độ thấp. Or either that, or monks like me who are lower grade, who are desperate, and therefore we have to lecture in sutra. Hoặc là có một trường hợp khác như thầy là bần có nông, thành ra không có chuyện làm, thầy đi giảng kinh. I have nothing else to do. Yes, sir. There's a gentleman here who's graduated from USC dental school. No? Who? Oh, ¿se habla español? Sí. Okay, so there's a dentist here, okay, who graduated from some school in Mexico, he claims. And you know, there you have to look at the diploma again. You know, probably in Spanish, and no one can read and understand. Sí. Yeah, they cannot tell. Okay, so he says, what about there's some people who says, I want to live a normal life, yes? Okay, and if in this course of my normal life, and I live my normal life, and then if by the end of my life I obtain rebirth, whether I get a low grade or upper grade or whatever grade, I accept my fate. Is that reasonable? What he's getting at appears to be, he says, I'm not greedy for results. Yes? I work to no end to get the blessings for a upper grade, higher grade blessings, but I don't get it. So he says, he works his butts off to generate blessing for rebirth and gets it as upper grade. But if he doesn't get it, he's okay too. Okay? Is that okay? Thầy có người hỏi, ông là ông gì đó, ông cái mà bác sĩ răng là gì hả? Nhạc sĩ hả? Nhạc sĩ hả? Oh, nhạc sĩ là khác nữa. Oh God, I almost call you like a musical doctor instead of dental doctor. Excuse me, Vietnamese are making fun of you. And I say, as I'm translating in Vietnamese. Ông nha sĩ này, ông nói là bây giờ tôi làm việc lùng hết sức cuộc đời của tôi để tôi cố gắng tôi tạo phước để vãng sanh, mà nếu như mục tiêu tôi là muốn qua thượng phẩm, nhưng để mà không được thượng phẩm hạ phẩm gì cũng được, không sao, tôi chấp nhận như nó. Cái đó có được không? Is that okay? What do you think? Cái bình nghĩ sao? Yes sir. No. See, he doesn't like you. Cái ông này ông thích ông kia, thà ông khi nào ông nói ngược hết rồi. They always contradict each other. Hai cái người này giống như lửa với là khói, lửa với nước vậy đó. Yes sir. No, why not sir? Well, it's just not satisfactory. What's the point of going there to achieve Buddhahood? We can be happy. Well, I'm not really going to get anywhere near it, but I'll just be happy. I don't get that. I'd rather stay here than to go there and have to go. See, his opponent thinks that it's not satisfactory, it's not adequate, because he says that if he cannot get the upper grade, he'd rather stay here. Ông này, ông có chủ trương, ông nói là nếu như mà ông mà qua bên Tây Phương Cực Lạc mà không được thượng phẩm á, ông lẫy, ông có lại đây. That's novel, that's new. I never heard anyone like that before. Chưa bao giờ nghe chuyện này hết. Amazing man. Yes, Melissa. I think that once you die, that you will make it to the
Melissa says, it's not up to you to decide to stay here. Very good. See, this one understands. I always say of the opinion, women are smarter than men for some reason. Thầy cái trước gì thầy có cái ấn tượng đàn bà khi nào cũng thông minh hơn đàn ông mà không hiểu tại sao hết. I have no idea why is that I always felt that women understand more than men. Cái ấn tượng sao mà người đàn bà bây giờ cũng hiểu nhiều hơn đàn ông, không biết tại sao. You agree? No. Let's ask the main person. You agree? I don't know what I'm reading to. She says that, you know, it's not up to you. If after you die, someone else might decide where to send you. It's not up to you to. Right. You go wind up instead here being in a pigsty. That's a good point. You may get to choose here, but you may not get to be what you want to be. That's a good point. Ông này ông nói. He says that you may be able to stay in the exile world, but you may not be what you want to be. You may become a pig. Very subtle. I know. Ông nói là đừng có ỷ, đừng có hòng. Nhiều khi cái việc có thể ở lại đây được, để chưa chắc là cái gì chọn chỗ ở mình đâu, như khi phải ở nơi cái chuồng heo đó. Là nó chửi xéo nhau hay không? Anyone else? Yes? I'm like that. Yes. How about those people that listen some of the disciples, they come back after lifetime and after lifetime to help you? It's a different case, right? Yes, they're a different case. Because they already can go anytime. That's right. That's right. They have control over where they're going to go already. Unless you have control over it, unless you're sure, you should not take chances with deciding for yourself, because it's not up to you to decide where to go. Cái quan trọng á, cô này cô nói á, he says, Master Shehua's disciples, they come back lifetime after lifetime to help him out, because they have control over where they want to go. But if you don't have control, okay, then you shouldn't take chances. Cô Đại Hàn cô nói là nhiều đệ tử Ngài Tiến Hóa đó, nguyện đời đời theo Ngài Tiến Hóa để giúp Ngài Tiến Hóa hoằng pháp. Thì tại vì những cái người này có tự chủ rồi, họ muốn đi đâu cũng được hết đó. Còn khi vì mà chưa tự chủ, đừng có hòng, ok, đừng có tưởng bở. Lúc mình chết, after you die, you have no control whatsoever. Cái vì sau khi chết đó, không có tự chủ đâu. Yes. Yes, all those things. Yeah, it's okay. Yes. Yes. Cái vị ít nhất phải A-la-hán mới là có tự chủ. You have to be at least an arhat before you have control over where you want to go. Cái vị phải tới A-la-hán mới có thể có tự chủ được. So far so good? Does it make sense? Okay. Still the question remains, I try my best and if I don't get it, big deal. Okay, it's okay with me. Cái vấn đề vẫn là nếu như tôi cố gắng hết sức của tôi mà nếu mà tôi không được á thì cũng sao hết á. Thì bị đồng ý là không đồng ý. Sư cô đồng ý không? See that none agrees with you. Anyone else? Yes. Are you crazy? This is God out and you want to come right back? You nuts? Con nhỏ này, cái cô này còn thông minh dễ sợ. Cô nói là tôi qua ăn kia cái đã, xong tôi xin Phật A Di Đà gửi tôi về lại ngay lập tức. Thằng nói cô khùng đến nơi mới thoát được cái chuồng heo mà trở về lại chuồng heo làm gì? Why would you want get out of the toilet and you want to send me right back to the toilet? I love it there. This is pretty creative. Mấy cái người hay thiệt á. Yes? Anyone? Quý vị nghĩ sao? Is that okay? Let me give you a hint.
Ok, thầy cho cái cống hiến cái vị cái ý kiến. What's wrong with that? What's wrong with that? Sai chỗ nào? It's wrong. What's wrong with that? Cái sai lầm chỗ nào? What's wrong? Huh? He says, lack of faith in me. Yours truly. Nói không chịu tin thầy. Does it ring true to you? No? Huh? He says, you see, you don't get it, do you? He says, you lack faith in yours truly. In that case, true faith, I want to be 10th round Bodhisattva when you bring me up there. You get it? Do you get it? She says, it seems like it's a lack of faith in Master. Như thiếu lòng tin với thầy. Text, you agree or disagree? No. Oh my God, this guy is too much. Cái ông này quá quát hỏi, ông không chịu trả lời. Yes. What's wrong with that? What's wrong with that? Có sai chỗ nào hả con? Sai chỗ nào hả cô? Hả? Sai chỗ nào? Sai chỗ nào? What's wrong with that attitude? Thái độ, what's wrong with that? Trật chỗ nào? What's wrong? It's called overconfidence. Cái đó là quá tự tin. It's the same along the same line she just said. Như cái cô này nhỏ nhỏ mới nói đó. Cái này hơi quá tự tin. See that? Overconfidence. It's along the line, no confidence. And someone else who's smarter than you. You think you know. Instead of putting your confidence in someone else who knows better than you. Thấy cái sai lầm người ta không? Ông này ông tự tin quá, thay vì ông đặt lòng tin đến cái người mà biết nhiều hơn ông. Does it make sense to you? Especially the ingenious one in the back, những cái cô mà thông minh dễ sợ sau qua bên kia trở về là nghe, the one who says, let me go to the Pure Land first, I go right back, just wait for me. Hả? Cô có đồng ý là không? She has to think about it. Cô phải ngồi suy nghĩ một tí. Yes, Melissa. No, that's right. That's what's wrong with her. I didn't say about what's wrong with her. Yes, she asked. She says, I go to Pure Land and I ask Amitabha, send me right back. So he's ordering. She comes to her. You see, this is the problem with women who are smart. They go to the Pure Land and say, hey, Amitabha, send me right back. You hear? I was shocked. I mean, you go to Pure Land, please don't tell them you're my disciple. Cái cô này mà qua Tây Phương Cực Lạc mà bởi vì này A Di Đà Phật bạch ngài gửi con về ngay lập tức nha. Thầy đừng có nói là cô này không có liên hệ với thầy nha. I will disown you if you have that kind of attitude. Oh, that's her teacher. So, what an idiot! Oh my God! Who are you to tell Amitabha Buddha what to do? You go to the Pure Land and you say, Amitabha Buddha, please help me. That's all you say. You don't say, Amitabha, send me right back as soon as possible. You don't order Amitabha Buddha around and expect Amitabha to teach you. Cái vị đừng có qua Tây Phương Cực Lạc
Người nói là sai A Di Đà Phật ra lình A Di Đà Phật mà để mà trong đồng thời mong là A Di Đà Phật dạy mình tu hành. You're crazy. You're an idiot. Or whoever told you that is an idiot. We not mention names. Hoặc là người mà dạy cô cái chiêu đó là đồ ngốc. Nó tầm bậy. I would never, if I go there anytime I say, oh, Buddha, thank you. Thầy một quan như thầy, cảm ơn thầy quỳ xuống, A Di Đà Phật, con mừng là A Di Đà Phật. Right? What do you do? Hey man, you're crazy. Khùng. So far, okay, forget that thing, okay? That thing is nonsense, cái đồ tầm bậy, okay? But this is guy here who says, he's overly confident, says, I know, I give it my best, okay? And I know I want to go to the upper grade. If I don't make it, it's okay. I'm happy with that. Cái người này nói là cái người tự cao á, nói là tôi biết tôi muốn vãng sanh phẩm vị cao. Tôi cố gắng hết sức của tôi, mà nếu không được, không sao, tôi cũng thỏa mãn như thường. Cái đó là cái bệnh của người tự cao, quá tự tin. Someone who's overly confident in his abilities. He knows what he wants. He knows what he needs to do. That's called overconfidence. It's not arrogance. It's overconfidence. Cái đó là quá tự tin. Agree, disagree? That's what's wrong with that. Nó trật cho đó. So you associate with the young one back there, hoặc là cái gì phối hợp với cái cô hồi nãy nói đó. Okay? Instead of trusting yourself, this is the nature of the people who have no real wisdom yet. They trust themselves more than anyone else. Những cái người mà chưa mở trí huệ đó là quá tự tin. Họ tin tin cái hiểu biết của họ, cái suy nghĩ của họ hơn người khác. They trust their mind, they trust their knowledge, they trust themselves a lot more than anyone else. That's called, there's a word in Buddhism for that. Có những cái hạng người mà nghĩ là mình biết, mình tin tưởng mình thôi, hơn tin tưởng bất cứ người nào khác. Có tiếng Phật giáo có danh từ mà mô tả người đó. There's a word in Buddhism for that. What is that called? Yeah, begins with an S, bắt đầu với chữ S. Very good. Đồ ngu. Okay, stupidity. Stupid people are overly confident of their own abilities. Cái người ngu đó chuyên môn tự tin. Invariably, that's what happened to stupid people. Stupid people say, I know what I want. I know what to do. And you cannot tell them otherwise. Những cái người mà ngốc á, chuyên môn là nghĩ là mình biết, chuyên môn nghĩ là mình hiểu, mà không tin ai. So far, so good? Agree, disagree? Okay, and there's also another kind of stupid people. Có một cái loại người còn ngốc khác nữa. They believe in someone else. Họ tin người khác. But they believe in another stupid person. Có người khác cũng ngốc, nhưng điều nó khác chỗ tin người ngốc. They don't believe in themselves, they believe in stupid people. Stupid person. Không tin mình, để tin người ngốc. Okay? They don't think. They just believe in a stupid person because they hear the things they want to hear. Họ tin cái người khác, người ngốc khác, tại người ngốc khác nói những lời họ muốn nghe. When they hear, and these stupid people, when they hear someone telling them things they don't want to hear, they walk away. They just tune out. Và cái người ngốc này, khi mà người có trí huệ mà nói những lời mà người ta khó nghe, người mà nói sự thật mà người ta không nghe mà nuốt không nổi, người ta bỏ đi. Okay? Only two kinds of stupid. Có hai cái loại hạng người ngu thôi. And third one maybe next time. Yes? Questions?
Ai thắc mắc gì không? No questions? After all this, after an hour and 35 minutes of my lecturing on the Paramitas and rebirth of the Pure Land, you still have you cannot ask an important question next? Thầy giảng 1 tiếng rưỡi 35 phút, 1 tiếng 35 phút rồi giảng về Ba La Mật, giảng về Vãng Sanh, rồi quý vị cũng hỏi được cái câu hỏi tiếp. Yes sir. Okay, so what are the best ways to assure yourself of the right? Thank you. I'm glad someone is still thinking. Can't you hear it? I couldn't either. Can you repeat here, please? What are the best ways of assuring yourself of an upper grade of rebirth of the Pure Land? Thì câu hỏi đang nên hỏi là nếu như vậy thì muốn phẩm vị cao phải làm cái gì bây giờ? Đúng không? Làm gì bây giờ? How do you secure a high rebirth grade? Yes, Sana. Practice Paramita here. Tu Ba La Mật ở đây. Melissa, you agree? Cô kia đồng ý. Anyone else? Cái cô mà ingenious, the one ingenious one in the back here. You have any opinion? Or you want to call him first? Quick. How do we get a high rebirth grade? Quick. Dạy mấy cái đó mới quan trọng. Nó tầm bậy tầm bạ đi, chờ lui chờ tới, vô duyên lãng xẹt, cái gọi là chế những cái chuyện mà tầm bậy. Yes. Okay, practice, increase your samadhi power. Yes. What else? You know. Yes, sir. The obvious answer, become a bodhisattva or a four-stage arhat in this life. Trở thành tứ quả là hán. Same idea, you know. Become a bodhisattva, you know, practice and you know and to a high level. Yes, sir. Cái này xóa ở trong cái tịnh độ quan mà đọc mỗi ngày có ai để ý? It says it's in the vow to rebirth to the West that we recite every night. Ngày nào cũng tụng mà tự nhiên thấy là vì đạo Bồ Đề mà cầu sanh tịnh độ. It says for the sake of the Bodhisattva path, I wish to reborn to the Western Bliss Pure Land. But what does it say the high grade? Nó nói phẩm vị cao chỗ nào? Thì trong đó nói là nếu mà phẩm vị cao thì hôm qua nói là thấy Phật là triển khai một tuệ rất là nhanh. It says you open, you see, listen to Buddha say lecture. Yes, okay, what else? Who else? I see Rania. Yes, sir. Trust in your genuine advisor, follow his instructions, their instructions. Thank you. How long have you been here? A year? And people have been following for 10 years? Quý vị thấy sự khác biệt giữa phẩm vị cao và phẩm vị thấp. Can you see the difference between the high grade versus low grade? Some people come for 1 year and they figure it out. Some people here for 10 years and I don't know. What's wrong with you? You're overly confident. Quý vị quá tự tin đi. The quickest way, because you only have a very limited amount of time. Cái cõi ta bà này đó, quý vị, thời gian nó rất là eo hẹp. Agree, disagree? But time is very short here in our world. You know, you spend a third your time sleeping already. 1/3 mình ngủ rồi, yes? And then 2 hours a day we eat already. 2 tiếng một ngày là mình ăn rồi. You see? 10 hours is gone already. Mất ngày, mất 10 tiếng rồi. So half of it is gone already. And then 8 hours you spend at work. Rồi 8 giờ là phải đi làm việc. Yes? So you only have a few hours left. Okay? And you take an hour every day for shopping. Một ngày mình phải đi shopping 1 tiếng nữa. How many hours left you think you have? You don't have a lot of time. Bao nhiêu thì giờ hết á. Yes?
So it seems like people are so they don't feel any sense, don't have any sense of urgency. Người ta thấy cái mà tội nghiệp nhất á, là cái người đó, mấy cái người đó nó vẫn không thấy cái sự cấp bách nữa của cuộc đời nữa. Cuộc đời nó ngắn dễ sợ lắm. Life is so short unless you aggressively pursue the rebirth rate, you will not make it. Cái gì mà không chịu dốc lòng mà làm, dốc sức mà làm thì sao mà làm kịp? How can you possibly do it in time? This is, it's just like it's like the vow to rebirth to the West. Every night we recite. We know like life's so short, and it's like trying to save yourself, and it's so critical, so urgent. We better hurry up. We better do something quickly. Như cái bài tình văn đó, Tịnh độ văn, nó nói là cuộc đời nó ngắn ngủi dễ sợ lắm, cấp bách dễ sợ, như là sắp bị chặt cổ tới nơi rồi đó. It's like you're about to be beheaded. You don't have a lot of time, quý vị không còn bao nhiêu thời giờ nữa. Okay? That sense of urgency. And yet, most of us are attached to shopping. Ngược lại, đa số chúng ta là vẫn lo đi sắm, đi mua sắm, buy nice skin, mua cái đồ da cho nó đẹp. Cooking, nấu ăn. My God, I'm such a good cook. Not that I'm ungrateful. Nó nói là tôi nấu ăn hay, teach me how to cook. There's plenty of good cooks already. Biết bao nhiêu người nấu ăn ngon, mình học nấu ăn thêm làm gì? Cái chùa này thiếu gì chưa? I mean, our temple has so many good cooks already. Why do you bother? Thầy tỉnh bơ đó, bây giờ ông nấu ăn ngon sẵn, mình làm lơ, mình cứ để cho nó nấu. Let them cook. Yes? The answer again is that don't trust yourself. Cái trả lời vẫn là đừng có tự tin. You should trust your good know advisor and follow the instructions. Và tin thiện tri thức của mình, nghe lời thiện tri thức mà làm. If you say that I trust myself, I know what's good for me, and my good know advisor doesn't know, then that's why you will struggle with your rebirth. Và nếu như quý vị mà nói tôi biết cuộc đời tôi vẫn cần gì quan trọng của cuộc đời tôi biết, sao mà ông thầy không biết được, thì quý vị ráng mà chịu. Nói mà không làm mà ráng mà chịu. You give an instruction, you don't execute, it's your problem. Là dạy mà không chịu làm mà ráng mà chịu. Agree? Đồng ý không? It's okay, you know. Cái đó không sao, cái gì không làm cái gì đó. You go back to the excuse that I know what I need, I know what I want. Ai cũng nói tôi thông minh, tôi đâu phải là người dở đâu mà dốt đâu mà sợ. Yes. Yeah, just stop asking hard questions. I can't answer. That's what I do. How do I answer these questions? I don't know. Stop it. Người hỏi bây giờ kiếm tiền tri thức ở đâu? Tôi ở California, kiếm tiền tri thức ở đâu? Thầy nói sao thầy trả lời được? Thầy chỉ nói là nếu mà hỏi khó thì thầy trả lời, đừng có hỏi khó nữa thôi. You're crazy. We don't know everything. Mình đâu có biết hết tất cả mọi người đâu. Are you done? Quý vị bàn xong chưa?
Can I continue my lecture để thầy giảng tiếp được không? Does it resolve it? Có đồng ý. So, yes, the hands and eyes will help you improve your rebirth rate, but is it the best one? You don't know that. Okay? You're overconfident. I know what I'm doing. Instead of opening your mouth and say, tell me what I need to do. That's wisdom. I know what I'm doing. I can figure it out. It's called overconfidence. It's called intellectual people. That's the sickness of intellectual people. They know what they want. They can figure it out. And the truth of the matter, truth be told, you cannot figure it out. Có nhiều người ta thông minh, ta học vấn thì người ta tự tin, ta nói là tôi suy nghĩ được, tôi tính toán là xong, tôi suy nghĩ là ra chứ gì đâu. Cái sự thật á là cái bệnh của những cái người mà có trí thức, người có học vấn là ta quá tự tin, ta nghĩ là mình tính toán là xong gì, mình suy nghĩ là xong gì. Sự thật á, cái suy nghĩ quý vị đó nó bị kẹt ở chỗ là quý vị dùng cái óc ngu quý vị để mà suy nghĩ thì không bao giờ giải quyết được cái vấn đề xuất thế được. The problem is this: if you depend on your mental, your intellect, which is called a false mind, which is called a stupid mind, to figure out how to get out, to squash your stupidity, it cannot be done. Thì dùng cái óc của mình, dốt nát của mình để mà suy nghĩ cách, tìm ra cách để mà diệt cái dốt nát của mình là không thể nào nó xảy ra được. Hiểu không? Cái óc mình đã dốt, nó sao nghĩ cái chuyện hơn cái dốt của mình được. If you're stupid already, how can you figure it out? Get out your stupidity. It's not possible. Sự thật nó như vậy đó. That's why Mahayana is very brutal. Thành ra cái đại thừa mình đó, nó tàn nhẫn dễ sợ lắm. We scold you, yell you, mắng nhiếc quý vị, đánh đập quý vị, we beat up on you, because not only out of pleasure, không phải đánh đập quý vị, hành hạ quý vị, mắng nhiếc quý vị là vì chỉ thích thú vậy thôi. Okay? Yes, there's some pleasure in beating up on stupid people. Đương nhiên đánh cái điều dốt, không như mình đã với sợ, mình ngu tới dậy, mình nông này nông cái ngu như nó tạt đấm một cái vậy kia. Dạy hoài không hiểu, how long, how many times do I have to tell you? Huh? A lot. We're stupid. So yes, there's some nice release of emotion, of affliction. Đương nhiên mang nhiếc nó sung sướng chứ đâu phải mình bực lắm nhá. Người nó vẫn dốt như cái cục đất nhá. You're still stupid after 10 years of training. I calm down first. But in order for you to get out of your stupidity, you have to be willing to listen to things that are hard to listen to. Cái việc muốn diệt cái vô minh của mình phải tập nhẫn, sẵn sàng nhẫn chịu nghe những cái lời mắng nhiếc, những lời khó nghe dễ sợ. Is that clear? For example, ví dụ ngồi xếp bằng không, chân nó đau like, you know, this is instruction. Cross your legs and bear the pain. As soon as it hurts a little bit, that's enough. I'm going to hurt myself. Chân nó đau cái là duỗi ra, nó sờ là cái chân mình nó vẹo sao? Ông thầy nó nói tầm bậy. You know, I'm a woman. I'm not supposed to bear this kind of pain. Tôi là phụ nữ mà phải chịu đau kỳ quá. It's for men to endure pain, like they not women. Đàn ông mới là chịu đau, đàn bà đâu có chịu đau. Chúng tôi sanh đẻ quá là đủ rồi. We give birth to the next generation. That's enough. Okay?
Any question? Ai thắc mắc gì không? Why is that every week I try to make progress, I'm still stuck on the same slide as last week? Tại sao mỗi tuần thầy cố gắng tiến bộ để ông này ông vừa lòng? Just to please text and make him happy because he's the most regular any of you. Muốn ông này vừa lòng tại vì ông tới lâu năm nhất hơn quý vị nhiều. Mà I'm sorry, I'm not. We did? No, the second half is not done yet. We haven't done the second half yet. This slide is very important, that's why. Cái tấm này nó rất là quan trọng. Okay? You see, I rest my case. As soon as you say something unpleasant, people leave. Rõ ràng mình nói cái gì người ta không thích nghe, ta bỏ ta đi. Khổ dễ sợ. See? Okay? Anyway, so and that's, and I'm telling you that, thầy nói cái gì đó, because the fact of the matter is, nói thiệt quý vị nghe, my master taught me, I follow my master for over 20 years, thầy theo ngài tiếng hơn 20 năm rồi, never once did he ever praise me, quý vị biết không? Không bao giờ ngài khen một tiếng. All I hear from him is scolding and, do this impossible task. Cái duy nhất là ngài dạy thầy là toàn mắng nhiếc và là sai làm những chuyện mà không thể làm được. That's the only way. That's the only way he taught me. Cách duy nhất mà ngài dạy như vậy thôi. And you think that, that if you do that, you make up a little bit by giving me money, temples, cars, disciples. Mà cái gì cứ tưởng tượng nếu như làm như vậy, dạy học trò ít nhất phải cho nó một cái chùa, cho nó một tí tiền, cho xe, cho cồ, cho đệ tử gì. Không có đâu. Nothing. Zilch. Không có cái gì hết. When Wei Shan was sent to the Wei Mountain, khi mà ngài Quy Sơn Thiền Sư được gửi tới cái Quy Sơn to start a new to spread the Chan teaching, để mà dạy cái thiền tông. Okay? Wei Shan is the founder of our Wei Yang lineage. Quy Sơn là ngài tổ sư, sơ tổ của cái dòng quy ngữ của mình. Được sư phụ bắt trường sai tới cái núi mà truyền pháp. His master is Bai Chan. Send him over the Wei Shan. They say, you go over there and spread Chan. Qua bên kia mà dạy thiền. And send him over there with zilch. Gãi qua bên kia không có cái gì hết á. He went there, he just with his shoes and his clothes and that's it. Đem qua là đem qua lọt tọt đi qua bên kia là với giày với cái sách là xong đem qua bên kia. Qua bên kia. Okay? Zilch. Okay? And he went over there and stayed there and meditated for several years. Qua bên kia ông thiền mấy năm trời. Okay? And after he finished his meditation, khi thiền xong rồi, okay, then he agreed to teach. And hỏi đó ngài Quy Sơn Thiền Sư mới bắt đầu nói, bây giờ mới bắt đầu dạy được, mới nên bắt đầu dạy. I am ready to teach, he said, she felt. And that's what happened. He started, and then Bãi Trang sent a disciple of his, bắt trường mới gửi đệ tử mình tới. Which disciple? Đệ tử nào? The guy came over, came Ta An. He says, I will be your cook. Tôi qua đây tôi dạy cho ông, tôi làm đầu bếp cho ông. I will help you by being your cook until you have 500 disciples, after which I leave. Tôi qua đây tôi làm mồi cho ông á. Tôi làm đầu bếp cho ông cho tới khi mà ông có được 500 đệ tử, tôi sẽ làm xong công tác, tôi sẽ bỏ đi. Bãi Trang supported him. Nói cái khác là Bát Trường đó là ủng hộ cái ông Quy Sơn này. You know that? Maybe Wu Yin is a Shen Hoa disciple. Hình như cái Quảng Ngân như đệ tử ở Thanh Hóa này phải. Oops. Thôi, không nói nữa. You see that?
My God, I mean, by chance support his disciple, cái ông Bách Trưởng rõ ràng ủng hộ cái ông Quy Sơn Thiền sư để mà hoàn pháp. Hình như cái nhỏ này cũng kêu bên kia qua. I mean, the women also from that side as well. Cái gì đó, cái thân phải không? Thân phải không con? Isn't that funny? But that's back then. My attitude is they should give a temple or cars or money or something. Đó là đời xưa. Đời nay mình cần tiền, cần chùa. Okay? So that this guy here now has to, what is it, at midnight, pray to the gods and guardian protectors to support Master's temple. Cái ông thầy này tội nghiệp lắm. 3 đêm liên tiếp là phải làm cái đàn để mà khẩn cầu để mà ủng hộ cho ông thầy. This is terrible. This is not fair. Rõ ràng nó không công bằng tí nào hết đó. Okay, enough complaining. Yes, Vicky, you have a problem? Is it hurting? Just a little? Okay. But hopefully, the harder it is, the higher the rebirth rate. Hy vọng nó khó chừng nào thì cái phẩm vị nó càng cao, phải không? You think? I hope so, right? I trust my good advisor. Thầy tin tưởng thiền tri thức, even though he's dead already. Mà giờ ông chết rồi mình vẫn tin như vậy. That's a real test of faith. Rõ ràng cái thử thách cái lòng tin của mình. Is it for you? Dạy gì kỳ vậy? I always say, why are you so mean to me? That's all the only thing I want to ask him, why are you so mean to me? Muốn hỏi tại sao mà thầy ác với con dữ vậy? Why are you so evil? All right. Anyway, it looks like today we still have 4 more minutes, so Vigor Paramita giảng về cái tinh tấn ba la mật. It's beautiful. Nói thiệt cái việc tinh tấn ba nó hay dễ sợ nó. Okay, because you right there you see that you need to discern between good and evil. Rõ ràng đầu tiên cái vị in a definition here. Okay, definition says you have to strive to do good and you have to strive to squash the evil. Đại khái là quý vị phải nỗ lực mà làm chuyện tốt và nỗ lực mà diệt cái xấu. That's vigor. The vigor is for the purpose of doing good and crushing the evil. Cái tinh tấn này chỉ có trong cái phạm vi của làm chuyện tốt và bỏ chuyện xấu thôi. If you say, I vigorously go and to Pechanga and exercise. Đừng có nói nếu mà tôi là tinh tấn tôi vào sòng bài để tôi tập cái tay phải của tôi đó. Okay? That's not vigor. Cái đó không thể nào gọi là tinh tấn được hết. Right, Melissa? Okay? Vigor here is only you do something good. Cái tinh tấn phải trong cái phạm vi của cái tốt và cái xấu. Okay? And if you do that, then just like the last 2 lines here is like vigor is necessary for your cultivation. Cái tinh tấn cực kỳ quan trọng với cái tu hành của quý vị. Tại vì it's just like when you're digging a well and you find a dampness and mud. Nó giống như quý vị đang đào giếng mà thấy đất nó ướt rồi. Không thể nào ngừng được. You definitely do not want to stop, do you? Okay? Or when you try to make fire, hoặc là quý vị đang xoay cái tay để xoay cái cây để mà sắp lâm lửa, mà cái cây nó nóng, and you know it's hot here already, you don't stop. Nóng tới nơi rồi, quý vị đừng có ngừng lại, right? What does it mean? Nghĩa là sao? What does it mean? Nghĩa là sao hả? Ti? What does it mean? Jerry, what does it mean? Go to the bathroom. Mới ngủ dậy, mặt nó đờ. He just got up and... Yes, what does it mean? Nghĩa là sao? Yes, sir.
you don't stop. Không được ngừng. You don't stop. Không được ngừng. You sit there, ngồi thiền đó. And it hurts so much. Nó đau dễ sợ lắm. Okay? You don't stop. Không có ngừng. That's called vigor. Cái đó là tinh tấn. Is that clear? You don't stop. You tired. Ngồi thiền, nó mỏi, nó mệt dễ sợ. You don't. Đừng có ngồi thiền, nó mỏi, mệt, buồn ngủ dễ sợ. Ngã lưng ra giường chứ cho nó nghỉ tí xíu. Nghỉ tí xíu thôi. Let's rest a little. It sounds familiar? Hả? Quen thuộc không? Ngồi thiền ha, thôi mình nghỉ một tí đi. Let's rest a little bit and continue later. Mình nghỉ một tí để mình xong mình có sức mình tu tiếp. Sounds familiar? Rest a little so that you can continue later. You're not too tired. Okay? If you do that, you are not vigorous. Nếu quý vị làm như vậy là quý vị không có tinh tấn. Why are you all looking down like that? Tại sao ai cũng nhìn xuống, không dám nhìn lên nữa? Can I hear you? Right? Can I hear you? What did she say? You don't stop. Okay? Đừng có ngừng lại. Okay? It's because you're about to break through. Quý vị sắp làm ra lửa rồi. Sắp vượt qua được rồi. And then you say, I'm too tired. Let's sleep. Mệt quá, thôi mình nghỉ tí đấy. Just 5 minutes. Give me 2 minutes. Cho thầy nghỉ 2 phút. Cho con nghỉ 2 phút cho thầy ác quá. Just don't be so cruel, master. Just give me 2 minutes. Okay. Thầy cho con nghỉ 2 phút thôi. Con hứa với thầy, I promise you, master. Just give me 2 minutes. I sit for another hour for you. That's why you need vigor. Tại quý vị thấy cần cái tinh tấn này. You don't stop. You don't rest. Không có ngừng. Không có nghỉ. That's what these 2 lines mean. You're about to dig into the water, the vein of water. Why are you stopping? You're about to produce fire. Why are you stopping? Because you're not vigorous enough. Tại vì cái vị sắp làm ra lửa rồi. Cái vị sắp đào tới cái nước rồi, đụng nước, mạch nước rồi. Mà tại sao ngừng lại? And you're stopping because, cái vị ngừng lại tại vì, because you're lazy, you're lười. And có người nghĩ, in that case, someone says, I don't even do it then, so that what's the point? Có người nói tôi như vậy thôi mình đừng có tu cho nó khỏe, tại mình lười sẵn rồi. Yes, I'm not looking at anyone. Thầy không nhìn ai hết á. Okay, all right, time is up. Hết thời giờ rồi. What? Okay, next week. Hey, for the record, I finished today's slide. Ngày hôm nay mình tiến bộ lắm, mình nói xong được 1 tấm nữa.